we are working on that could result in exciting products for you. Yếu quá. Và chúng tôi đang tiến hành rất là nhiều hoạt động cũng như rất là nhiều việc nghiên cứu để làm sao có thể tạo ra những sản phẩm rất là thú vị tiếp theo đây dành cho anh chị. This slide just highlights that there are multiple categories. There are oral hygiene, nutritional supplements, drugs and cosmetics. Và ngoài ra thì cũng sẽ có rất là nhiều những cái lĩnh vực rất là hấp dẫn khác, ví dụ như là các sản phẩm thuốc vệ sinh đường miệng, các sản phẩm thực phẩm bổ sung, thuốc cũng như là các sản phẩm mỹ phẩm. They each have different investment requirements and different time frames for development. Và đương nhiên thì là mỗi một cái lĩnh vực và thị trường khác nhau thì sẽ cần những cái sự đầu tư để phát triển nghiên cứu cũng như là một cái khung thời gian khác nhau để có thể tạo ra sản phẩm cuối cùng. But we have a big team of scientists that are hopefully able to bring you some amazing new supplements much sooner than these typical times. Và rất là may mắn là chúng tôi có một đội ngũ các nhà khoa học đang hàng ngày làm việc để có thể mang đến những cái sản phẩm tuyệt vời cho anh chị có thể là sớm hơn so với những khung thời gian này. So, in fact, because of my extensive formulation and manufacturing experience, we already have some concepts that we're working on, and so stay tuned for some more innovation updates in the near future. Và chúng tôi thì đang trong quá trình nghiên cứu phát triển và thậm chí là có những sản phẩm đã đang trong quá trình thử nghiệm rồi, cho nên là chúng ta hãy cùng nhau háo hức để chờ đón những điều tuyệt vời nhất sắp sửa sẽ ra mắt tại thị trường ạ. One of the most exciting applications in this area is the area of epigenetics. Và đây là một trong những cái ứng dụng rất là thú vị ở trong cái lĩnh vực là nghiên cứu về gen. That's why I'm wearing my DNA tie. Và cái cà vạt của tôi nó chính là một cái hình vẽ của gen, mô phỏng gen. We know that colostrum has bioactive components in it that act as genetic switches. Chúng ta biết rằng là trong sữa non thì có rất là nhiều những cái thành phần hoạt tính sinh học, trong đó nó có thể liên quan đến gen của con người. That means they can turn off or on genes in your DNA. Và điều đấy có nghĩa rằng là nó có thể kích hoạt tắt hoặc bật những cái gen ở trong bộ DNA của anh chị. And this has some really exciting potential for overcoming many degenerative diseases. Và cái việc mà nghiên cứu về gen này thì nó sẽ tạo ra một cái tiềm năng rất là lớn cho con người của chúng ta để có thể vượt qua những cái căn bệnh mà gọi là về suy thoái lão hóa của cơ thể. Another very interesting area of research is in the area of stem cell science. Và vì thế cho nên là một trong những cái lĩnh vực mà tôi thấy rất là thú vị khi nghiên cứu đấy chính là lĩnh vực về khoa học tế bào gốc. In 2008, stem cells were discovered in breast milk. Và năm 2008 thì các tế bào gốc được phát hiện ra là có trong sữa mẹ. Stem cells are the original cells that all the cell types in our body come from. Và tế bào gốc chính là cái tế bào nguyên bản trong cơ thể của chúng ta mà tất cả các tế bào khác trong cơ thể đều xuất phát từ đây. They are what's called undifferentiated cells. Và những cái tế bào này sẽ được gọi là tế bào không khác biệt hóa. And we all have a supply of these in our bone marrow and in our fat tissue, and they get released and circulate in the body to repair damaged tissues. Và chúng ta sẽ có cái nguồn cung cấp tế bào gốc này sẽ nằm ở trong tủy xương, các mô chất béo, và nó sẽ được giải phóng và sẽ được vận chuyển đi khắp cơ thể để có thể giúp sửa chữa các tế bào mà đang bị hỏng hóc. So, if you have an injury anywhere in your body, could be your muscles, your joints, could be your kidneys, your lung, your heart, anywhere in your body, any organ, the stem cells will go there. Thế cho nên là nếu như anh chị có một cái tổn thương nào đấy ở trong cơ thể, ví dụ như là ở cơ, ở xương, ở khớp, ở thận, ở trái tim hay là bất kỳ một cái cơ quan nào, thì các tế bào gốc sẽ được cử đến đây. And when they reach the site of injury, chemical messengers will tell them to differentiate and turn into that type of cell. Và khi mà tế bào gốc đến các cái khu vực mà đang bị tổn thương đó thì nó sẽ được phân hóa và sẽ chuyển thành các cái loại tế bào mà đang bị tổn thương. And that's how the body repairs itself, and colostrum helps to stimulate this healing process.
Đấy chính là cái cách mà cơ thể của chúng ta sẽ tự sửa chữa, cũng như là sữa non sẽ giúp thúc đẩy quá trình tự sửa chữa này của cơ thể. So, in conclusion, I would like to just share this quote from the scientist Dr. Urekpa, who said, Và để kết lại thì tôi muốn chia sẻ một cái câu nói từ một nhà khoa học, đó là Dr. Urekpa, người đã nói rằng, and this was published in a scientific journal, his words here. Và đây là một trong những câu nói mà được xuất bản trong các tạp chí khoa học, anh chị có thể tìm thấy được, tra cứu được. He said, colostrum is an outstanding nutritional supplement. Nhà khoa học đã nói rằng là sữa non là một cái nguồn bổ sung dinh dưỡng nổi bật. A food that protects and promotes health. Và đấy là một loại thức ăn mà sẽ giúp bảo vệ và thúc đẩy sức khỏe. And he said, it is not surprising that biotechnology companies are scrambling to clone and reproduce large quantities of the main factors that are naturally present in colostrum. Chính vì thế cho nên là hoàn toàn không có gì phải ngạc nhiên khi mà tất cả cái công ty về công nghệ sinh học thì đang làm mọi cách để có thể sản xuất ra được một cái số lượng lớn các cái thành phần có tác dụng và đang được có tự nhiên ở trong sữa non. So that's a powerful endorsement of how much excitement there is about colostrum in the scientific world. Và tất cả những gì mà tôi vừa chia sẻ với anh chị là những gì mà rất là ngắn gọn nhưng cũng rất là thú vị về những cái thành phần tuyệt vời mà có trong sữa non từ góc độ khoa học. And here it is, your amazing new product, Coloss IG Gold. Và sau đây thì sẽ chính là sản phẩm mà mới và rất là tuyệt vời của chúng ta, đấy là Coloss IG Gold. David already did a very good training presentation on the details of this, but I'll just reinforce a few points. It contains colostrum, of course, and high IgG for superior immunity. Trên màn hình thì đã có rất là chi tiết những cái thành phần công dụng của sản phẩm sữa Coloss IG Gold, nhưng mà tôi sẽ nhấn mạnh một số điểm như sau. Thứ nhất là IG Gold thì sẽ có cái hàm lượng IgG rất là cao để hỗ trợ cho hệ miễn dịch. Added calcium and vitamin D for stronger bones. Canxi và vitamin D thì sẽ giúp xương chắc khỏe hơn. Biolactol, a phospholipid delivery system for better absorption and protection. Và công nghệ biolactol thì sẽ giúp cho quá trình hấp thụ cũng như là bảo vệ IgG tốt hơn ở trong cơ thể. And I must reinforce how important that is. The biolactol really makes Coloss IG Gold really stand out. Và điều mà tôi muốn nhấn mạnh ở đây chính là công nghệ biolactol là cái điều mà sẽ làm cho Coloss IG Gold trở thành một sản phẩm vô cùng nổi bật. It's actually a technology that is only available in Coloss IG Gold, so it's exclusive to you. Và đó là một công nghệ độc quyền mà sẽ chỉ có trong Coloss IG Gold thôi, và cũng sẽ là công nghệ độc quyền mà có trong sản phẩm mà chỉ có anh chị mới có để cung cấp thôi. And more importantly, it actually works. It has been scientifically proven to improve the absorption and protection, and that's why it's going through a patent. Và điều quan trọng rằng là công nghệ này thì đã được chứng minh là nó sẽ giúp tăng cái khả năng hấp thụ cũng như là bảo vệ kháng thể ở trong đường ruột. Chính vì thế cho nên là cái công nghệ này thì đang trong quá trình và sẽ được xin được cấp bằng sáng chế. So Coloss IG Gold also has fiber and prebiotics for improved digestion and regularity. Và trong sản phẩm thì cũng sẽ có chất xơ cũng như là prebiotic để giúp thúc đẩy và hỗ trợ cho quá trình tiêu hóa. 8 billion probiotics for better gut health. 8 tỷ lợi khuẩn giúp sức khỏe đường ruột trở nên tốt hơn. A lower glycemic index for diabetics. Chỉ số GI thấp an toàn cho người tiểu đường. And lower added sugar for better blood glucose control. Và hàm lượng đường thấp thì cũng sẽ giúp kiểm soát lượng glucose tốt hơn trong. IgG, this slide just details it's 316 milligrams per serve, which is the highest in the market. Và lượng IgG là 316 mg trong một khẩu phần, cũng là một hàm lượng cao nhất ở trên thị trường. Yes, and the numbers 2 grams of soluble fiber, 8 billion probiotics, rapid improvement
and restoration of a healthy gut. Và với cái hàm lượng chất xơ hòa tan là 2 gram kết hợp với 8 tỷ lợi khuẩn thì sẽ giúp đẩy nhanh hơn cái quá trình phát triển cũng như là phục hồi cho sức khỏe của đường ruột. Only 2 grams of added sugar, 30% lower than in other products. Và cái hàm lượng đường có 2 gram thôi thì nó cũng khoảng thấp hơn các sản phẩm tương tự trên thị trường khoảng 30%. And sugar is a bit of a pet hate of mine. Và chúng ta phải để ý là một số những cái sản phẩm trên thị trường thì nó sẽ có đường ở trong thành phần. Sugar is responsible for a lot of health problems in the world, so a lower sugar is really important. Và chúng ta biết rằng là đường thì nó đang là một trong những cái yếu tố mà phải chịu trách nhiệm cho rất là nhiều những cái căn bệnh hiện nay. Chính vì thế cho nên là chúng ta sẽ phải cân nhắc đến lượng đường trong sản phẩm của mình sử dụng. The glycemic index is 30, which is acceptable for diabetics. Và cái chỉ số GI này thì hoàn toàn là phù hợp để an toàn cho những người bệnh tiểu đường. And other brands of colostrum are generally above a GI of 55. Và trong khi chỉ số của chúng ta chỉ có 30 thôi thì chỉ số của rất là nhiều các sản phẩm khác thì đang ở mức khoảng là 55. Yes, so not really good for health, those ones. Và chỉ số đường cao thì chắc chắn là sẽ không tốt cho sức khỏe. But, so, Colossi Gold is the best in the class, and we actually validated this by doing a survey of nutritionalists, expert nutritionalists, and they concluded that it was number one. Và Colossi Gold thì được coi là một trong những sản phẩm rất là tốt. Khi mà chúng tôi đem trải nghiệm ở trong một nhóm các chuyên gia và các nhà khoa học thì họ đều đánh giá rằng Colossi Gold là một trong những sản phẩm tốt nhất. So, where does all this information come from? Vậy thì tất cả những cải tiến của sản phẩm này đến từ đâu? Well, I'm part of a collective of scientific and industry brains in the Institute for Nutrition and Human Health. Tôi được tự hào là một trong những thành viên của Hội đồng khoa học của Viện Dinh dưỡng và Sức khỏe con người tại New Zealand. This is where scientists and innovators can come together, collaborate on research and development, and create great products like this. Và đây cũng chính là nơi mà các nhà khoa học hay là những nhà phát triển cải tiến thì sẽ tập hợp cùng với nhau để có cùng nhau hợp tác, nghiên cứu, phát triển ra những cái sản phẩm tuyệt vời giống như là Colossi Gold. There's a few of us here who have been invited to participate and contribute or support. Và đây là gương mặt đại diện của một số những thành viên ở trong hội đồng nghiên cứu của chúng tôi để có thể đóng góp những cái công sức cũng như là những nghiên cứu khoa học của họ. I think that brings to a close my presentation, so I just want to thank you very much, and I hope that's been helpful, and live your dream. Và đó là những gì mà tôi muốn mang đến ngày hôm nay cho các anh chị, và tôi rất là biết ơn cơ hội có mặt ở đây, và tôi muốn có một điều nói với anh chị là hãy sống trọn ước mơ của mình.